Xin chào ông bà cô chú. Thì hôm nay là trung tâm xin cập nhật tình hình sức khỏe của bé Bí. Là hiện tại là Bí là đã dương tính với virus care trên chó. Thì giống như là cô chú được biết ở video ngày hôm qua, thì đáng lý ra theo dự tính là hôm nay trung tâm sẽ chở bé đi lên Đà Lạt để nhập viện, bởi vì là nghĩ là lúc đó là Bí bị mệt yếu do bị viêm phổi hay là bị tái phát ký sinh trùng máu gì đó. Nhưng mà là trước khi mà đăng video thì trung tâm cũng có một cái linh cảm là sao mà nó hơi bị giống bệnh care. Nhưng mà do là Bí là đã được test care đến 2 lần. Một lần là khi mà bé mới được cứu từ Cam Ranh lên bệnh viện thú y Kim Sơn ở Sài Gòn, là bác sĩ đã test và care âm tính, và Bí nằm viện ở đó 2 tuần để điều trị thì Bí khỏe lên. Và khi mà Bí xuất viện thì cái ngày xuất viện Bí cũng đã được test care lại một lần và cũng âm tính luôn. Chỉ có điều là cái ngày xuất viện thì thấy cái hình mà Bí đi xe lên đây với lại lúc mà Bí tới đây cái mặt Bí nó không có được vui vẻ, nó có hơi buồn sao đó. Thì lúc đó là trung tâm có hỏi bác sĩ trao đổi và cũng có đăng thông tin lên cho cô chú được biết là thấy Bí nó buồn, tức là nó vẫn ăn uống nha, nhưng mà mắt nó cứ hiếp hoài Thì lúc đó là bác sĩ là tư vấn là theo dõi Bí trong những ngày tiếp theo, vẫn tiếp tục cho uống thuốc ký sinh trùng máu, thuốc nhiễm trùng cái vết thương, rồi thuốc thiếu máu, rồi coi tiến triển như thế nào. Thì mình theo dõi Bí mấy ngày nay thì mấy ngày đầu bé nó vẫn ăn, nhưng có điều là ngày hôm qua buổi sáng thì nó ăn ít, còn buổi chiều thì nó không chịu ăn, nó chỉ ăn có vài miếng thịt thôi. Thì sau khi đăng cái video tối ngày hôm qua thì có một cái bạn bác sĩ bạn coi video và bạn bình luận là sao thấy giống bệnh care, nên là nó lại làm cho mình cũng có cái niềm tin đó. Nên là sáng nay trước khi mà đưa Bí lên xe đi Đà Lạt thì mình làm xét nghiệm test nhanh bệnh care lại một lần nữa, và kết quả là dương tính 2 vạch với bệnh care luôn. Thì vì Bí bị bệnh care là một bệnh truyền nhiễm qua đường hô hấp ở trên chó, cho nên là hiện tại là các bệnh viện thú y cả ở Sài Gòn và ở Đà Lạt đều không có tiếp nhận lưu viện bé Bí, do là sợ lây bệnh cho những cái bé bệnh nhân khác ở trong bệnh viện. Cho nên đó là hiện tại kế hoạch tiếp theo là Bí sẽ được điều trị ngay tại khu bảo tồn tại Đam Rông và trong một cái phòng cách ly riêng. Thì hiện tại đó là việc điều trị cho Bí thì là có thuốc men đầy đủ, do là trung tâm cũng đã liên kết trao đổi với bác sĩ ở trên Đà Lạt, thì bác sĩ có hướng dẫn một số cái loại thuốc tiêm mà cho bé Bí, cũng như là trong đây là thuốc uống. Thì thật ra là trung tâm đều chuẩn bị sẵn hết. Cái thuốc này là thuốc bác sĩ cho bị bệnh care, nhưng mà là do trước đây là không có bé nào bị care hết. Chỉ là ở trung tâm thì do số lượng nhiều nên lúc nào mình cũng chuẩn bị thuốc dự phòng. Mình hỏi xin bác sĩ một vài cái liều thuốc dự phòng, cũng như là ngoài trị cho các bé ở trung tâm thì có mấy bé chó ở trong xóm đó, ở đây không có thú y nên là nhiều khi có mấy bé nó cũng có bị care, do ở trong xóm thì nó không có chích ngừa, cho nên là mình chuẩn bị sẵn. Thì không ngờ là lại có tới ngày là mình sử dụng tới. Theo kinh nghiệm cũng như trao đổi với bác sĩ thì khả năng là do bé Bí này là chưa có chích ngừa, cho nên là bé Bí đã bị nhiễm bệnh từ môi trường, hoặc là từ tiếp xúc với phòng khám, hoặc là do quá trình stress bé phát bệnh. Nhưng mà do là lúc mà bác sĩ test trước khi về trung tâm thì Bí nó mới ở giai đoạn ủ bệnh thôi, cho nên test nó không có hiện ra. Thì ủ bệnh xong tới bây giờ một thời gian sau rồi là nó mới phát bệnh lên, thì lúc này test mới ra. Hiện tại là con đã có biểu hiện là ho khạc, chảy dịch mũi và chảy dịch ghèn trong mắt, với lại là bỏ ăn và tiêu chảy, nhưng mà chưa có bị co giật. Thì trong đây cũng có cái thuốc để dự phòng cái co giật đó luôn. Sao Bí ngoan mà, phải không con? Bí giỏi con ha. Không sao con ha, không sao, mẹ chích cho con hết bệnh cho con sống nha. Bí ngoan nha, Bí thương mẹ chích cho Bí hết bệnh cho Bí sống nha con nha. Không sao. Đau đau em, tội nghiệp em quá đi, em bị care. Em cho con, em chưa có chích ngừa, em bị care. Em bị bỏ đó. Còn mũi nữa, thuốc bổ nha, thuốc bổ cho Bí ăn được, Bí ráng lên nha. Bí ráng lên nha Bí nha, Bí ráng lên nha Bí nha. Không sao. Xong rồi, không sao. Bí giỏi quá đi. Bí giỏi quá đi.
Do hồi sáng đó thì dự tính là cho Bí đi Đà Lạt nên là để trên xe để chuẩn bị đi, nhưng bây giờ là không đi Đà Lạt nữa, phải đi cách ly, nên là bây giờ Nazca sẽ đẩy Bí vô phòng cách ly. Bé Bí á, cái phòng này là phòng tụi em chuẩn bị cho bé Bí. Ở trong đây thì chỉ có một mình Bí thôi, thì Bí sẽ ở trong cái chuồng này để dễ xịt rửa lau chùi. Thì ở đây có lót mền sẵn rồi, lót tả lên trên nữa, còn ở trên là vật dụng của bé Bí. Thì đây là cái phòng cách ly, không có cho bé nào vô hết. Thì do là ở trung tâm là đã dự trù là sẽ có khi có tình huống bé bị ca rê đó, cho nên chị cảm ơn em nha. Cho nên là phòng này là phòng cách ly được xây sẵn để cách ly khi mà xui mà có bé bị ca rê thì Bí sẽ được ở đây để điều trị. Thì hiện tại là chăm sóc cho Bí á, thì bây giờ phân công là chỉ có 3 người là Oscar, em với lại một cô bảo mẫu thôi, để dễ kiểm soát. Thì khi mà vô mà chăm cho Bí á, thì mình sẽ đeo găng tay. Hiện tại là đồ bảo hộ ở đây chưa có nên là tạm thời là mua đỡ một bộ áo mưa, rồi đặt đồ bảo hộ từ ở trên Sài Gòn mang xuống. Cho con ăn ha, để đây cho con ăn ha. Cũng như là chất thải của Bí á, thì cũng sẽ được dùng máy áp lực xịt để nó trôi xuống cái cống này luôn. Nói chung là hạn chế không có đi ra tiếp xúc với các bạn. Thì giống như cô chú cũng biết á, cái bệnh này á, là nó lây lan trên đường hô hấp của chó và rất là dễ lây. Và đây cũng là cái bệnh mà thường là chó không chích ngừa thì sẽ dễ bị nhiễm bệnh, nhất là chó con. Nhưng mà một cái điều mà có thể nói là do có sự chuẩn bị trước nên cái sự nghiêm trọng của vấn đề nó cũng nằm trong tầm kiểm soát. Giờ là thứ nhất á, là tất cả các bé chó còn lại ở trung tâm, từ chó lớn tới chó nhỏ, đều đã được chủng ngừa đầy đủ hết trong suốt cái khoảng thời gian vừa qua, và cũng đã được ở một cái phòng riêng, tức là hồi đó giờ không có tiếp xúc với Bí, cho nên là tỷ lệ mà lây lan đối với chó đã chủng ngừa mà tiếp xúc với bé bị ca rê thì nó dưới 5% nếu đã chích ngừa đầy đủ, mà không có tiếp xúc thì gần như là tỷ lệ lây rất thấp, nên tạm thời là các bé khác vẫn được bảo đảm an toàn. Tuy nhiên á, là hiện tại là đang có 4-5 bé là bữa giờ là có tiếp xúc với bé Bí. Tại vì là cái phòng này trước khi phát hiện bé Bí là bị ca rê thì phòng này là phòng cách ly cho những bé mới được cứu, tức là những bé mới cứu về, kể cả xét nghiệm bạc vô ca rê âm tính rồi giống như Bí trước đó thì vẫn được là cách ly riêng với các bạn trong vòng 10 ngày tiếp theo. Thì là các bé đó mới được cứu về thì có bé là chưa có chủng ngừa gì hết, có bé là đã có chủng ngừa trước đó từ những cái người cứu trước đó, hoặc là mới được chủng ngừa ở trung tâm được 1 mũi thôi, chưa đủ 2 mũi 3 mũi. Cho nên là hiện tại các bé đó thì cũng đang được cách ly riêng. Thì hiện tại á, cái khu bên đây là giống như là cái khu cách ly cho nhóm F1 vậy đó. Tức là các cái bé này là những bé mới được cứu về trong cùng cái giai đoạn với bé Bí luôn, như là bé Nhật nè, hoặc là bé Bun. Các bé này thì hiện tại vẫn ăn uống khỏe mạnh bình thường, không có biểu hiện gì của bệnh ca rê hết. Nhưng mà cũng là đã có từng tiếp xúc với bé bệnh ca rê rồi, nên là các bé này sẽ tiếp tục được cách ly 21 ngày nữa để không tiếp xúc với các bé khác ở trung tâm và theo dõi sức khỏe cũng như bồi dưỡng dinh dưỡng. Nếu mà bé 21 ngày không bị bệnh gì hết thì coi như là bé may mắn là không bị lây, thì bé sẽ được tiếp tục vui chơi với các bạn.